chồi đây này không biết. Ok. Tiếng click VCR. Sorry Marcel. Tiếng VCR lạch cạch. What the fuck. Vai. Căng vậy sao? Tôi mong là tôi không bị đánh mặt gần clip này. Lấy bằng ngô anh em. Làm tí đồ ăn là vừa xem. Tôi nói thật là mấy cái này nó thường không đáng sợ lắm đâu. Đừng lo. Mấy cái này không phải là ma mãnh gì cả. Nó chỉ là những cái mà kiểu nó biến mất, nó bí ẩn. Nó bí ẩn tí thôi chứ nó không ma mãnh gì đâu. What the fuck. Hey. Yeah. IDK mình. There's something about lost media that's so incredibly unsettling. Có nhỏ quá không mọi người? A piece of recorded history being effectively lost to time, cementing even the most mundane footage, TV shows, and even video games into the realm of mystery. It seems that each and every day, new relics of decades past are being remembered, spreading like wildfire. Được, đi thì hơi nhỏ quá, ok. To all the others who also vaguely remember it too. A year ago, I brought you through 5 of the darkest pieces of lost media that I could find. However, it was but a drop in the ocean of what's actually out there. There are hundreds, thousands of disturbing pieces of forgotten media, all with their own stories, their own significance, and their own intricate details that cement them as some of the darkest in existence. Tonight, you and I are diving back in. This is the darkest mod. Thôi được rồi, tôi không thích cái. Cảm ơn Phát Cô Trần đã đăng ký. À không, thực ra thì mình người cảm ơn vừa nãy rồi, quên mất, sorry. Hơi nhỏ á. Tiếng vẫn hơi nhỏ á. It's the 31st of May 2013, and the town of El Reno, Oklahoma, is silent. It's a Friday like any other, except for a small problem. What the fuck? À. National Weather Service in Norman has issued a tornado warning for southwestern Oklahoma County in central Oklahoma. Không phải clip kinh dị đâu, mấy clip kỳ lạ thôi. Đừng lo, nó không kinh dị lắm đâu. At 6:23 p.m. Central Daylight Time. As the early evening approaches, alerts ring in about a potential multiple vortex tornado that may touch down in the area. It's something meteorologists haven't seen before. It's unprecedented. It's different. Eh? At 6:03 p.m., an EF3 monster touches down around 8 miles southeast of El Reno, Oklahoma. Rapidly, it swells in size, becoming more violent by the minute. It mostly remains over open fields, a good thing for the neighboring towns and cities. However, for those with the Eo thề, nhà của bọn Mỹ tôi không tôi cũng thắc mắc à. Nhà của Mỹ tôi xem một vài cái rồi ấy. chasing supercells like this, the outcome was far Nó như kiểu mấy cái disastrous. mảnh giấy ấy mà nó là gặp lốc suốt ạ. Nhưng mà thực ra thì là thế là cái kiểu gọi là giảm thiểu người chết hay sao ấy. Kiểu ví dụ mà lốc to quá thì không, mà nhà nó có sập thì nó cũng không đổ cả đất đá vào người ấy. Tôi nghĩ thế. Thế cái đấy cũng hợp lý thôi, nhưng mà Jesus Christ. In the mid-2000s, a team of storm chasers going by the alias Twist X was formed under the Discovery Có Channel. lốc to headed by a trông như man quái vật named Tim trời xuống Simmons. mới sợ thật.
It involved a group of 10 scientists with the goal of chasing and documenting the dynamics of various Toàn superstorms, phôm á. utilizing numerous vehicles outfitted with weather Lại còn probes. có cái thể loại người đi If bắt you're a fan bão of ấy the show hả? Storm Chasers, then you've likely seen them in action, as they were heavily involved in seasons 3 through 5 around the turn of the decade. Có, On tôi the night of the El có Reno từng tornado, nhìn thấy Tim cái này rồi. Samaras, along with 2 other members, a videographer named Paul Samaras and a meteorologist named Carl Young, were dispatched in one of the crew's Chevrolet Chương trình này tôi biết, tôi không tôi cứ tưởng là ý ông ấy nói rằng là nhiều nhóm bình thường không phải tivi ấy, đi theo ấy, chứ cái này tôi có biết một tí. Samaras was up for the task. And so, he and his crew decided to pursue the El Reno tornado, unaware of just how volatile it would soon become. Cái tiếng rít nghe kinh ấy. Yeah. À không, tiếng nhạc lồng vào tôi giật cả mình. Tôi tưởng đấy là cái tiếng rít của bão, hoặc là tiếng còi bão. Oh Jesus Christ. Trông có giống kiểu thần gió không? Trông có giống cái kiểu nguyên một con quái vật mây ấy. Ở trên trời nó đang đi ấy. Một block ấy. Hôm nay hệ gió kiểu trùng cuối hệ gió kiểu đấy. What the fuck? As the minutes pass, the vortex Nhìn cái rapidly nó đúng 4 cái changes chân direction. luôn ạ. It ramps up speed, and it grows to a size never before seen. What the At its fuck? widest, it attains a diameter of 2.6 miles, Cả cái cementing lốc it đấy as á? the single largest tornado by surface area ever recorded. Chắc là cái này là stock Regardless, the footage thôi chứ Twistex đúng team không? approaches it Chứ with đâu their đâu plan phải deploying that weather drone before getting out of there as fast as possible. They begin their drive towards a highway. Nhưng in mà hopes cái of lốc heading có cái south đường towards kính its direction. 2,6 However, to mai. their surprise, the tornado rapidly and unexpectedly Vừa rơi khoảng turned hình như straight là towards them. 5 cây hay sao ấy, rơi In the tầm following 5 cây minutes, số hay they sao do ấy. everything they can to turn around, to get away from this beast of nature. However, before they know it, the storm overtakes them, leaving the 3 men Oh shit. helpless inside. Đúng rồi, vào cái tầm của nó thì chỉ có hút lên thôi nhỉ. Oh god. Nó tự nhiên nó to As the lên. cars picked Thì up, tốc độ thường nó nhanh Khanh lắm. and Paul are ejected from the vehicle, while Tim remains trapped inside. And with nowhere to turn during this entire ordeal, all 3 of them tragically lose their lives. Thực ra thì để mà nói nhá, không sao đâu, cứ đi vào tâm bão an toàn mà. Đúng, nhưng mà quan trọng là nó dài 4 km. Đường kính của nó hay bán kính của nó tôi không biết, nhưng mà ít nhất là 4 km để đi được vào tâm bão. Không có chạy thoát được khỏi 4 km không vậy, yếu là sao? 2 days later, and half a mile away, the bodies of Paul and Carl are found, and not far from them, Oh their vehicle god. with Tim still inside. Nó thành một After nắm a luôn. search, authorities find their belongings spread throughout a nearby creek Nó bed, thành một one nắm of which luôn. being a camera belonging to Carl. Jesus Christ. Remarkably, it was still in working condition, and recorded onto it were the final moments of everyone in that vehicle. To this day, only a very select handful of people have been given access to this video. Nó thật sự nó cày, nó bới hết cả cái khu này lên luôn mà. Garfield. Since the incident, he's gone on record to state that while viewing it, he could hear Carl describe how, quote, eerily calm the air became around them in the moments prior to their death. Immediately after, Tim Samaras retorts, "Actually, I think we're in a bad spot." Before his final words, "We're going to die," Oh shit, echo what over the and fuck? over through their radio. As far as it's known, this footage has never been released publicly, nor are there any plans to. Interestingly though,
On YouTube, we're able to find a second-hand view of the TwistX team in the moments before the Tức là lúc incident. đấy chấp nhận rồi đấy. However, as the worst of the storm approaches, Kiểu mấy ông này là kiểu hiểu biết về bão đến mức mà ông ấy ông hiểu và ông biết điều đấy nó đang đến và chấp nhận rồi đấy. engulfs them. Sợ thật. Ôi vãi được đăng lên á. Hế? Cái xe đấy là 20 giây trước luôn đấy. Cái xe đấy là của đội đấy, cái đội bắt bão 20 giây trước. Ông này là cái ông cũng đi ngang qua đoạn đấy nhưng ông ấy thoát. What the fuck? Ông này ông đi ngang qua đoạn đấy nhưng mà ông ấy thoát. Eo ơi trông kinh nữa. Vào cái trường hợp này đúng là chỉ có mà nhắm mắt cầu rời cẩn thận mà đạp ga thôi chứ còn gì nữa. Tức là chỉ có lệch có một tí thêm một đoạn đường thôi mà bên kia đi vào ngoài sống á. Mất luôn mà. Biến mất luôn mà. Cái gì đấy? Chỉ có cách một đoạn nhỏ đấy mà ông này sống bên kia đi luôn mà. Cái đèn xe dần dần biến mất sau cơn bão rồi đấy. Trong cơn bão rồi đấy. Nó biến từ từ. Cái lốc nó Việt Nam mình có lốc nhỉ? Việt Nam mình có lốc không nhỉ? What the fuck? Việt Nam mình có lốc không nhỉ? Chị cảm ơn cái nấm màu xanh đăng ký gói thành viên của kênh. Cảm ơn bạn rất là nhiều. Nhưng mà chắc là To this day, this snippet is the last remaining public footage of their team, and it carries a haunting Hello, legacy Grab. of just how dangerous the profession of storm chasing can really be. The demise of the TwistX team was caused by a phenomenon entirely unexpected. What began as just another day chasing just another storm had devolved into one of the most nightmarish scenarios one could ever find themselves in. And whether or not this footage ever sees the light of day, it's irrefutably tragic that multiple families were broken apart that night. Bảo sao người thời xưa người ta cứ coi mấy cái thảm họa thiên nhiên là thần. Nhìn cái sức mạnh của nó thì chả đúng là nó sức mạnh ngang cái thần thật sự. What the fuck? Thần với quái vật đấy. Người thì gọi là quái vật, người gọi là thần ấy. Kinh dị. Sao lại tê tay rồi? Nắm ổn đó em. Đúng rồi, được cái là các cụ ngày xưa chọn khu vực nhiều đồi núi các thứ đâm ra là Hello everyone. Quick ngoại thing. trừ Today's video is actually nên là không sponsored nhiều by lúc the lắm. lovely people over at Incognito. Well, hundreds of thousands of retirees have had their personal information leaked after a massive data sao breach. lại tê tay? American Airlines in Southwest say they've notified more than 8,000 people who applied to become a pilot. Trừ lũ lụt thì lũ lụt thì không đỡ được. Tại vì mình ngay bên cạnh biển ấy. Skip sponsor á. One of the most important facets of the online experience today is private. Ok, đoạn băng thứ hai. Cảm ơn các cụ rất nhiều vì đã chọn vùng đất gọi là chấp nhận được an toàn, khá là an toàn với thảm họa thiên nhiên. Tuy nhiên là nhiều người sẽ nói rằng là còn miền Trung thì sao? Thì chúng ta có một ví dụ khác, đấy là Nhật Bản. Thế nên là ok, tôi rất là tiếc thương cho miền Trung, nhưng mà như chúng ta thấy Nhật Bản ấy thì nó là một cái lựa chọn tốt hơn so với vị trí của Nhật Bản, khi mà ở trên nó là một cái núi lửa và bốn bề của nó là biển. Mọi người đợi tôi một chút. Mọi người đợi tôi một chút.
Tôi có một chút vấn đề. Cái gì vậy ba? Hình như ông Expo này sắp làm phim kinh dị hay sao ấy. Cháy phết. Pro thật. Expo đúng không? Hay là ông nào nhỉ? On the evening of March 9th, 2001, in the small village of Cái Rotterdam, pixel. Germany, a man lies deceased in a bathtub. Oh, ôi không. Oh no. He's been here for 3 hours and is lying in a pool of his own blood. Không, hình như His ông này là ông ấy reproductive organs are làm. gone. His throat is wide open, and needless to say, this scene is absolutely revolting. Okay, cool, epic, very nice. Ông này ông mất công ông ngồi ông dựng lại cái cảnh này để ông quay. Tôi khá chắc là cảnh dựng lại thôi chứ không phải cảnh thật ấy. Ông cũng pro thật sự ấy. Appealing to some of the most depraved types of people out there, or a myriad of Hả? websites centering Ý sao là on ô, ý là sao khi mà ông nói như thế hả, specific Okari? passions and interests, and the one What? that rose to mainstream prominence during the early 2000s What you mean? is named none other What you mean? than Cannibal Cafe. It appealed to, well, cannibals, those who legitimately desired to consume other human beings. And what festered here was a cesspool of pedophilia and vorophilia that went unchecked for years. Of course, the website staunchly claims that everything posted here is all fantasy. But is it really? In early 2001, a man going by nothing more than Frankie makes numerous posts to the Cannibal Cafe. He's searching for what he calls a young slaughter boy and has a peculiar request. I'm searching for a young boy between 18 and 25 years old. If you have a normal body, I'll butcher you and eat your flesh. It was a disturbingly simple. Những năm 2000 thật là đáng sợ. And this post sat here, floating in the Ngày vast ocean xưa, that is the bây giờ internet. bọn trẻ, thời gian bây giờ, các thứ, ngày xưa vui hơn nhiều. Đấy, xong rồi những năm ý 2K kiểu Jesus Christ. As Frankie's post garnered slivers of attention, willing volunteers trickled in. When it really came down to it, though, all of them ended up backing out. But there was one that didn't. A computer engineer named Bernd Brandis expresses to Frankie that he has a very specific fetish. What? It isn't for consuming others, but for the exact opposite. He wants to be consumed, and he wants Frankie to be the one to do it to him. Why? Over the next few days, the two exchange contact information by email, and it's here where Brandis learns that the name Frankie is nothing but an alias. This man's real name is Armin Maibus, and he's ready to meet as soon as possible. Okay, cool, epic, very cool. Những người những năm 2000 thật là kỳ dị, tôi nói thật. Cảm ơn Sira đã đăng ký gói thành It's viên the của night kênh. of March 9th, Các bạn xem and stream vui vẻ, Brandis cảm is ơn bạn on rất là his nhiều. way to Armin's home. Những người thời. It's unclear what exactly is on his mind. and Ý if tôi he là even nó là knows consent what's nhưng mà However, after arriving at his Sao? residence, Brandis opens with an interesting request. God, jeez.
Ok, mấy cảnh dịch này thì hơi kinh quá đấy, làm ơn tha. Oh god, jeez. Năm nào rồi cũng kỳ dị, ít nhất hiện tại mọi thứ như thế này nó đều bị cản, nó bị tích cực, He người wants ta to biết have đến his và người ta tích cực đi reproductive bắt được. appendage bit off and eaten. And so, complying, Midas gives his wish a try, however is unsuccessful due to its chewiness. Oh god, Jesus Christ. Resultingly, he cuts it off and throws it in a frying pan. Oh with various god, marinades Jesus and Christ. seasonings. However, after all of his efforts, ends up burning it to the point where it's entirely inedible. Xúc xích xèo xèo. Không. Growing weak and losing blood, Midas escorts him to his bathroom, and over the next few minutes, places him inside the tub, feeds him a cocktail of painkillers and alcohol, slits his throat, and kisses him on the forehead as the life of Bernd Brandis fades before his eyes. 3 hours Brandis sits here as Midas reads a Star Trek novel to pass the time. And bafflingly, during this entire fiasco, not a single thing was done without anyone's consent. Cả hai người đều đồng ý với việc này, và tất cả cái việc này nó kinh dị như thế này nhưng mà cả hai người đều đồng ý. Những năm 2000 là một cái gì đấy vẫn rất là đáng sợ đấy thầy. What the fuck, man? Over the next few days, Armin Midas dismembers Bernd Brandis, Oh, okay, cool. storing his remains in his deep freezer with nothing more than some frozen pizzas and a dead rat. What the fuck? Meanwhile, every single thing he's doing and has done to him is being filmed by a camera. Không phải, tức là đây là những người tầm 18 tuổi, bây giờ tầm 18 20 gì đấy, vào những năm 2000 thì tức là họ sinh vào năm 1980. Chứ tôi không bảo những người sinh ra năm 2000 là những người có vấn đề, tôi chỉ nói là những người đang sống và là người lớn trong thời điểm năm 2000 này có vấn đề. had on hand the entire time. All of it is documented and all of it immortalized onto one single Suicidal gặp VHS một tape. potential killer ấy. Thực Over the ra next thì 10 tại cả months, hai ông Armin đều consumes cảm over thấy 44 bấn khi pounds mà of nghĩ Bernd về việc Brandis' đấy, flesh, tôi không nghĩ là đấy là taking vấn out đề. and cooking his body parts whenever he desired them. Hai ông đều thích With như this, thế. he takes to the cannibal cafe to Sexual boast chứ in không phải là explicit kiểu detail about his actions. muốn như vậy. However, it's here where Armin finally finds himself on the receiving end of trouble. By December of 2002, another member of the Cannibal Cafe reports numerous, explicitly detailed posts by Frankie to authorities, prompting a raid of his home. Oh. There, police discover Yups. numerous body parts in a single 4-hour videotape depicting the murder and dismemberment of Bernd Brandis. Because of their discovery, Armin Midas was immediately apprehended. However, his charges were some that authorities had no specific laws Oh, on prosecuting. Những Bernd năm Brandis, throughout this entire ordeal, was willing, which only brought considerable confusion and media attention to this case. Công nhận. Nevertheless, Armin Midas ended up with a conviction of murder and claimed that he'd done it out of sexual gratification. Today, he remains incarcerated in Frankfurt, Germany. Còn sống. Nó vẫn còn sống. Thằng điên này nó vẫn còn sống. Và nó đang được giam giữ ở Đức. Vì về cơ bản theo luật nó không, cả hai người đều consent. Yeah. Ê, không phải vì lý do nào đấy, vì lý do duy nhất là cả hai người đều consent, và đối với bộ luật thời đấy cả hai người đồng ý thì không có cái luật gì để cấm việc đấy cả. Những năm 2000. Will for the rest of Những his năm life 2000. remain behind bars. Yeah, ý nhất là chung thân, ý nhất là chung thân. Jesus Christ, what the fuck, man. Anh nghĩ chắc là bây giờ không tính nữa. Giờ có một luật sư nào đấy, chỉ cần một luật sư người ta quá khó chịu việc đấy, người ta có thể cãi cho
đi luôn. The tape that Armin filmed during his night with Bernd Brandis has never seen the light of day outside the courtroom during his trial. Considered to be too gruesome to show to the general public, God, the là Văn world Đừng. is left to speculate on its contents. Thôi tôi được rồi, tôi tự đoán được. From the official story Tôi tự đoán được, given không during cần his vậy. testimony. Cho tôi biết. To be honest, I don't quite know how to feel about this entire dilemma, as Bernd Brandis, Cảm ơn mất. all of this. He wasn't murdered against his will, Yep. but he was still murdered. Yep. Nevertheless, Armin Meiwes is a depraved man, a man who created a situation that never should have happened. And because of his actions on that fateful night, Thực ra one là of tại the darkest lost media cases out there cái sự tồn tại của cái này, cái trang này. was born. Nếu cái trang này nó không tồn tại thì cái chuyện này có khi nó cũng không xảy ra ấy. Không phải ai người ta cũng đồng ý với cái việc này cả. Ít nhất là đối với người chống trả lại thì nó không sao, nhưng mà cái do sự tồn tại của cái đấy đâm ra là nó mới thế. Jesus Christ. Lại còn loading kiểu giật Diablo đấy của những năm 2000 nữa, hay đấy. Ông edit nhiều cái hay rồi. Người trong ghế, người trên ghế. Thì in the chair mà. chắc là tôi dịch sai đúng không? Không phải thật sự là có người sống ở trong cái ghế đâu. Không phải có người ở trong cái ghế sofa đâu đúng không? Tôi chỉ nói nhầm thôi đúng không? Ngồi ghế đúng không? Yeah, okay, cool. Epic. And so, Kathleen goes to bed. And her night. Cảm ơn đừng nói với tôi rằng là tôi dịch trong cái phút dịch sai đấy và quantum, một vài cái thứ khoa học quantum nó xuất hiện, nó ảnh hưởng đến dòng thời gian và nó thật sự điều đấy xảy ra. Làm ơn đừng. What the fuck no. Không. It's morning. And Michael Carroll is nowhere to be found. Oh, God. Regardless, Kathleen doesn't think too much of it and goes about her life and work as usual. 3 days later, while at work, however, she receives a... Cách edit của cái kênh này rất là ghê. It's a man. And he knows where Michael's located. What? He claims that he was involved in a shooting and wouldn't be coming home. Shocked, Kathleen informs her boss that she needs to leave, and given the circumstances, she's given permission to do so. A few moments later, she's seen running out into the parking lot, where a bearded man approaches her. The two reportedly engage in conversation before she ends up jumping in his car. Soon after, the man joins her in the vehicle, and it speeds off, never to be seen again. What? Biến mất cả hai người luôn á. This is the last time that Kathleen Allen was ever seen in public. Alive. Ok. Ý tôi là nope. Oh God, Jesus.
Ông này, tất cả cái này đều là cái dựng, tôi khá chắc là như thế, và ông ấy On giỏi October thật sự 29, luôn đấy. 1945, a man named Leonard Lake was born in San Francisco, California. Cái này không Being phải là born in edit a nữa, black cái này là his direct early rồi. years were relatively Cái này là unsuspected. biên kịch, gọi là When he turned 6 years đạo old, diễn however, rồi chứ không phải his là parents edit had nữa. separated, to which Lake and his siblings would move in with their grandmother. Bizarrely, Lake began to exhibit disturbing habits. On numerous occasions, he was caught photographing his sisters nude. He'd collect mice and dissolve them in chemicals, and he'd extort his siblings into performing sexual acts, all of which was condoned by his grandmother with not a single shred of effort to put a stop to it. Needless to say, Lake hailed from a broken home, something that only catalyzed his morbid fascinations. However, because they were left unchecked, and often encouraged, Leonard Lake's life would only spiral further and further Ý tôi as là time began to overtake him. có đôi khi có những lúc ấy chúng ta phải thay mặt pháp luật ấy, thay mặt công lý và pháp luật. Nhìn vào bông hoa này. By the turn of the 80s and throughout adulthood, Leonard Lake became heavily invested in survivalism, Oh, a God. movement focused on preparing for severe À, emergencies. I2K, yeah. Cái thời đấy là Notably, Lake had an undying fear of a nuclear holocaust, and on numerous occasions attempted to build safety bunkers. cái thời đấy là as tất cả mọi người residences to sợ varying vì success. đến năm 2000, chính xác năm 2000 thì sẽ In có tận thế. 1981, Thế là ai cũng phải đi. advertisement for a survivalist partner in a war game magazine. Bọn Mỹ, chủ yếu bọn Mỹ thôi. Delivered Chứ không phải là tất cả mọi người, chỉ có bọn Mỹ thôi. Honestly, God Đi knows xây hầm dưới đất rồi là chuẩn bị đồ sinh tồn các thứ. Vì sợ sợ fallout có thật. led Lake to meet one of the most vile people in existence, exacerbating Lake's pre-existing morbid fantasies and leading to his status as one of the most disgusting and disturbing monsters ever to Oh exist. God. The man's name was Charles Ng, Oh, a native God. of Hong Kong, and No. a convict who was in and out of prison. Oh my God. Almost immediately, the pair hit it off, collaborating in numerous crimes Cái đáng like sợ của firearm cái bọn theft that có eventually vấn led đề to về their tâm arrest thần and a với brief cả stint suy in nghĩ prison. này, để đến mầm 18 tuổi là không ai cứu được chúng nó nữa, và cách duy nhất đến lúc đấy là And it was here where Lake enlisted the help of various residents to build yet another bunker right next không to có cái his nào cabin. khác cả. Inside, he'd begin stockpiling illegal weapons. However, alongside them was something that didn't exactly belong. It was equipment to record video. Lại còn quay video nữa. Lại còn quay video nữa. What you mean? Và nó còn tồn tại. Good evening. It's a Sunday in October, 22nd, 23rd, something like that. Very close to my 38th birthday. And I'm starting this tape without script or without any real organization of what I want to say. This tape, what you're hearing now, is going to be the lead-in of the various phases of construction of a building, which hopefully will be the first of a series of underground buildings. The main emphasis of the building, the whole justification for its expense and its effort, will be a hidden portion of it, a secret room, if we can call it that will house a cell, a jail cell, if you will. Hả? And the purpose of that cell, and the main purpose, hence, of the building, will be the imprisonment of a young lady who probably at this moment is unknown to me. What I want is an off-the-shelf sex partner.
I want to be able to use a woman whenever and however I want. God. And when I'm tired or Tự do dân impatient chủ. or bored or not interested, Let's I go. simply want to put her away, lock her up in the Let's room, fucking go. get her out of my sight, out of my life. The advantages of such a situation are, of course, obvious and even beyond sexual. Such a woman, totally enslaved, would be useful for the mundane chores that I have to do but I'm not particularly interested in doing. Cleaning house, washing dishes, etc. Nice. Slave, there's no way around it. Primarily a sexual slave. Jesus Christ. For fuck's sake. For Monday, February 15th. Hi, I'm Kyle Kraska. It's being called the creepiest crime scene in America. A remote cabin where cops say some of the most gruesome serial killings in California history took place. Well, now Ed Miller's giving you an exclusive and very disturbing look inside this house of horrors. First, they were kidnapped. Mới đi xem phim một buổi hẹn 2 người nên lỡ stream ạ. Thích cái cách em ấy đóng ngoặc. Hello hay gì? Lâu lắm gặp quẻo nghe. Hôm nay thì stream chủ yếu là nói chuyện với cả xem clip thôi, không có gì đâu. That was merely a piece of it. You see, Lake and Ing had this morbid obsession with capturing. Lake claimed that he needed them to serve him after the impending nuclear holocaust, and frequently went on record to demean the existence of women entirely. Oh God, Jesus Christ. And so, for years, Lake and Ing would capture, torture, inside this bunker, all the while documenting it on his myriad of VHS cameras installed inside each room. Ôi không khổ thế. The woman we saw at the beginning of this segment wasn't just someone random, because it was Kathleen Allen. The woman who left her job because of the news of her boyfriend's death. The woman who entered the car of a stranger and was never seen again. The woman who fell right into the grasp of Leonard Lake. Khổ tưởng tượng một ngày nghe người yêu chết, They wouldn't hold back on abducting đi their relatives. lên xe một người xe lạ, Often, the pair would coerce lên một men xe của into một người coming lạ out to và their bunker in hopes of cả work đời nát before they luôn. rob them, strangle them, and steal their identities. Thereafter, they'd manipulate their families into coming to their property, much like they did with Kathleen, to which they'd lock them up in Lake's dungeon and leave them with an ultimatum. They can either serve Lake and Ing unapologetically, obeying their every command without hesitance, or they could be killed. Oh God. No matter which option they chose, though, the outcome was all the same. Their lives would be brutally torn from them, with not a single soul around to help. Ugh. In June of 1985, police were called to a hardware Thế nào mà store bắt được after ra vụ Charles này vậy? Lee was caught trying to shoplift a device. Tại thằng After ngu. catching wind of the situation, Lake rushed there himself in hopes of paying for it. Lý do duy nhất bọn này bị bắt đây là một trong hai thằng nó bị ngu. Không là khỏi bắt. Thật sự là không. Lý do duy nhất để người ta bắt được hai cái thằng điên này là vì một thằng nó bị ngu. Oh However, my when police God. asked for an ID, he handed over one that looked nothing like him. It was the license for Robin Stapley, a man who turned up missing Oh just a God. few weeks Nó prior. ngu thật luôn chứ không phải ngu đùa. Following this, both Ing and Lake were arrested. However, just 4 days later, and while in custody, Leonard Lake would swallow cyanide pills, effectively ending his own life. Nó chuẩn bị thế cơ mà, nó chuẩn bị sẵn cả Upon xe searching đua để its đi property, trong trường hợp bị bắt mà. authorities discovered multiple vehicles What the belonging to fuck? their numerous victims, along with a makeshift burial site near their compound. Inside of it, they unearthed 40 pounds of crushed human bone fragments coming from what they believed to be the remains of at least 11 bodies. Inside the bunker, What? they find a treasure map leading to 2 buckets containing various IDs and personal belongings,
and a myriad of VHS tapes depicting the torture and murder of their victims. To say that their discovery was grim is a criminal understatement, as the breadth of their crimes simply cannot be summarized in writing. The scene, surreal, and the content on those VHS tapes, indescribably worse. Oh God. Jeez. Nó còn quay lại mà chắc chắn là. Charles Ng is still alive. What you serving his life mean? sentence in the San Quentin State Prison. What you Given mean? his court verdict, being 12 counts of first-degree Ý murder, không là it's sao? undeniable that this man will never again see the light of day. The crimes that he and Leonard Lake committed are Thực ra some ý of tôi the là nghĩ, worst in ý tôi history, là and the fact that they videotaped it adds that extra layer. ít nhất of là torture. cho nó chịu To this day, tù the thì tapes filmed by Charles Ng and Leonard Lake are sealed away. trung with thân no thì plans to ever be released. However, considering the content nó presumed to phải be chịu on them, trách nhiệm với it's safe cái to say that some tội things ác của are nó, nhưng better mà off lost. tôi cũng Definitely. cái điện có vẻ hợp lý hơn ý. Không, thế thì tốn đấy lắm, thế thì tốn sắt lắm, tốn đạn lắm, tốn thuốc súng nữa. Cái điện vẫn hợp lý hơn. What the fuck? Around 1995, I was about 15. I used to stay up late in my room listening to the radio on a boombox with an integrated tape recorder. One night I came across this. I don't think this was the beginning of the broadcast. I caught a lot of it. Right at the end, an announcer says that the station I was tuned to was WKCR 89.9 New York. There were a bunch of names and dates in there, but I've never run into anything else like this. Cái gì nghe kinh vậy? Nhạc linh trưởng. What the fuck? Ý ông là classical hả? Hả? Oh shit. Boom, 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 tu, tu, tu. Vãi, phải nghe siêu thích luôn. Đấy. The creepypasta. Oh god. Món mì đáng A sợ. relic of a bygone era in internet history. The induction for many of us to online horror. Nhạc Lavender Town cháy Suicide á mà House, thề. Big Drowned, Slenderman, and Sad Satan are among some of the most notorious online horror stories in existence. However, to this day, Let's go. one refuses Tuổi to thơ die. rồi, let's go. Jesus Christ, what the fuck man. Bruh, no. It's called Jeff the Killer. Okay, and cool. by this point, he needs Cái này no là anh đã introduction. chỉnh sửa không? Quá đáng quá vậy. The story What the fuck, today man? hasn't exactly aged very well. And to be honest, it kind of sounds like a Mì Joker sợ. fan fiction, and it isn't very scary. But that's okay, because it wasn't exactly written for our time. Tại ông này ông edit đấy thật sự. Chứ bình thường trông như thế kia mà bình thường trông Jeff không the kinh thế Killer is đâu. certainly a tale that's past its time. Ông ấy But edit it lại. stands as somewhat of a cornerstone of online history. Contrary to all the effort put into the story, however, it's safe to say that the uncanniness of the image accompanying it was the major catalyst for its popularity online. All across the early Mì sợ. 2010s, the image was shared like wildfire. Though what most were unaware of was that it had coincidentally found itself caught in a web of both controversy and enduring mystery. And it was all based around one simple question. Giờ cho mì sợ xách nhau là chính. Chứ còn có ai sợ mì sợ ở đâu mà. Edit kiểu oh, shit.
Kiểu mấy cái game kinh dị, kiểu Silent Hill các thứ, what the fuck. Cool vậy. How? Pro vậy. À, cái kia loading hay vậy, what the fuck. Edit thôi, hầu như đều là edit thôi. Cái này thì hơi buồn cười. Khi mà ông ấy lộ mặt ra tôi cảm giác cái này hơi buồn cười, hết sợ. Cá nhân tôi không một ông YouTuber nào gọi là lên hình mà tôi cảm thấy nghiêm túc được cả. Curiously though, an online user going by the persona Seswar had come forth shortly after its online explosion, claiming that, in reality, they are Jeff's creator. It's a bold claim, yet this should be relatively easy to prove. On October 3rd, 2008, a video was shared to a YouTube channel called Killer Jeff, an alias that Seswar claims ownership of. The video is more or less a slideshow and drops bits of Jeff the Killer lore over pictures of various characters from his story. Interestingly, Quả this upload was phông accompanied by a như story năm on 2000. Newgrounds, where the same user made a post on August 10th of that same year. The story of old Jeffy. He enjoys horror, such as ghost stories or slasher films. Have you ever met him in person? This man is what other people call bizarre. He's like a Bloody Mary game, except you must perform it in the closet. Vãi, từ 2008 á. Cross-legged while repeating this saying 3 times while turning your head. Jeff the Killer có từ 2008 á. He's in here with me. À, có đúng, never mind, make sense. 2012 là tôi đang trong cấp 3 và lúc đấy tôi bắt đầu biết đến creepypasta. Try to chant harm at you. To make him stop is to stand there and compliment him, and not doing so will result in a nightmarish field trip. Okay, so there we have it. Seswar is the creator of Jeff the Killer, as they bear proof of the earliest rendition of utilizing both his name and image. With this in mind, surely they should have that picture unedited, right? OZZ nhẹ mà. Cái thời đấy những năm 2000 thì ông mong chờ gì về chất lượng kiểu là chuyện kinh dị được tạo ra ở trên mạng. nó không người ta hồi đấy người ta không sáng tạo như bây giờ đâu. Chất lượng nó được sàng lọc hơn nhiều ở thời điểm bây giờ rồi. Chán tí là người ta gạt qua luôn, người ta không quan tâm luôn ấy. He asked them a plethora of questions like, what inspired you? Why do you call him Jeff? And did you ever expect him to become so well known? All granting thought-provoking insight into the creator of this online behemoth. Nghiệt ngã ông Curry. Interestingly though, in one of them, scared... Ông Curry xấu hổ từ đầu clip đến giờ, tại vì sắc nghe cái clip này mà bảo rằng là có việc sắp xịn. Khổ thân ông Curry thật sự. Khổ thân. Theater presses Seswar about the origins of the Jeff image, My to which he responds, stating, the picture was made using a white latex mask and some big plastic eyes, with red rubber substance that simulated blinking. There was also a black ring around the eyes that were on, covering the exposed red eyelid. After it was made, 2 or 3 photos were taken and posted, and the rest is history. Thế phần còn lại đâu? Well, just like that, mystery solved. Seswar crafted something that scared millions online and did it with none other than a latex mask and some... Cá nhân tôi nghĩ xàm. Tôi nhớ rằng là cái ảnh này là có ảnh gốc, xong là có người chỉnh sửa dần bằng Photoshop, bằng cách bôi ra để như này. Hình chứ làm gì, chứ cái hiệu ứng mà nó nhòe phần môi này là do dùng cái smudge của Photoshop ấy chứ, để nó kéo, chứ làm gì có chuyện cái có mặt nạ nó có cái vết quệt kiểu đấy. Fake eyes. So good on them.
Tôi nhớ là như thế mà. Cái clip này tôi nhớ này. Tôi nhớ clip này. Cái này thì tôi nghe nói rằng là có một ông nào đấy. Cái đấy tôi nhớ clip này. It was uploaded on the 2nd of August 2 triệu là xem mà. It is titled clip này huyền thoại đó man. Năm 2010 xem cái đấy xưng kiểu căng mãi. Khét mãi. Các thứ. No one should be watching. The list is said to be accompanied by horrific imagery and bizarre sounds. Before, at the very end, it states that these names are tomorrow's sacrifice. It's definitely some local 58 stuff if I've ever seen it. Đây là analog horror trước khi có tồn tại. You see, at the very end of this video, Dark Knight sneaks in a small surprise, turning everything we thought we knew about Jeff the Killer on its head. Oh god. Cái gì đây? Cái gì đây? What the fuck man? Oh shit. Sheesh. Sheesh. Tôi biết ngày Sàm. Sàm tôi nhớ mà. Tôi nhớ cái nguồn gốc này là còn sao thế mà. Not only that, Jeff the Killer's image likely didn't even originate from our side of the world, as evidence from an unsuspecting website began to surface in the coming months. Âm nhạc nghiền ngẫm. Where did this image come from? And what did the original version even look like? Yeah, chỉnh sửa lại. Nó được chỉnh sửa lại từ một bà nào đấy trông rất là xấu hay sao ấy. Since 2007, waiting to be found. There was bound to be more about him. Cái này một tiếng mà. By 2018, investigators made their way to a now defunct Japanese message board named PHAM.cc. Ô, tôi nhớ cái này. What the fuck? Tại sao tôi nhớ cái này? Cái này trông rất quen. Tôi giả quá. Way back in 2005, hidden Holy fuck, mình nhớ là mình đã từng nhìn thấy cái này rồi. Highly obscure post. Again, was him. This photo was uploaded on the 15th of November by từ 2005 mà. However, to this day, contact with them has been absolutely non-existent. Holy fuck. They have seemingly fallen off the face of the earth, effectively becoming. Thế này bảo sao có mấy thằng nhảy ra đòi làm tác giả từ 2005. Aside from that, though, this discovery was far from a dead end, as once this photo was run through an exif lại còn nữa hả? It was found that its file name is Pretty Face. Interesting, considering that just a few weeks later, Zep đến từ server Nhật. Hóa ra Zep là người Nhật. Found him again. Yeah, đây rồi. Tôi nhớ cái này, For the very first time, an alternate, less modified version of Jeff the Killer was uncovered, named White Powder 2. Thực ra Zep là người Nhật nữa. By a user named Mr. Mulholland, and in their version, were able to make out minute details that were otherwise shrouded by Photoshop. Yeah, tôi nhớ cái này. The mouth is no longer distorted. The facial accents này mà kêu latex và vẩn điên. Foreboding eyes are replaced by an alternative. Contrary to Omegle, đây là cái ảnh gốc của nó thế này mà thằng kia nó kêu là latex, cháo cái latex nào nó như thế này được cả. What the fuck? Công nhận cái trái chứ còn kinh hơn cái này được. Contrary to Omegle, though, Mr. Mulholland was actually tracked down and contacted via Twitter. Oh shit! Tác giả thật sự. They claimed that they saw the image before it was edited and believed that it, to their memory, came from an online video of an Asian woman inside her home. Purportedly, her face was extremely pale, and lightly edited screen caps of her were passed around Japanese message boards as surprise images in the mid-2000s. They further state that they don't have the original image, believes that it no longer exists on the internet, and speculates that it may come from a TV show named Honto Niata Noroi no Video. Since this revelation,
Every episode made from 1999 to Oh, 2005 yeah. had been thoroughly searched. Khi mà có thông tin này đối với dân mạng thì ôi, người ta thích lắm. Người ta thích ngồi tìm từng cái một lắm. Tôi vẫn nhớ. Tôi vẫn rất là kinh dị cái khoản mà cả cộng đồng internet quyết định tìm ra cái seed, cái tức là cái dòng mã để tạo ra cái thế giới Minecraft. Nó làm biểu tượng cho một cái thế giới mới ở trong Minecraft ấy. Kiểu nó khi mà vào tạo một cái thế giới mới, nó có một cái logo nhỏ default và tất cả mọi người tìm cách lục toàn bộ cái data của Minecraft để tìm ra cái thế giới đấy, cái vị trí đấy, cái góc độ đấy. cái icon của World đúng rồi đấy, đây cái đấy. Patch.png đúng rồi. Nếu mà ai mà thấy muốn biết là người trên internet kinh dị nào có thể lên tìm patch.png. Người trên internet bị điên ấy. Siêu VIP còn thể cái There is one more, to this day, regarded as the oldest sighting of Jeff the Killer. On the homepage of a website named fileman.n1e.jp, resting innocuously among images of puppies and waifus, gì was con chó version Cutie. 1, captured on July 24th Chó of Cutie. 2005. The only clues that accompany this are the caption, "Fear of a Summer Night," and once clicked, a descriptor claims this photo is, quote, a celebrity before plastic surgery. Aside from this, no further context is given. To be honest, we could do this all day, because since the hunt began, there have been hundreds of sightings of Jeff the Killer online, all predating Sasquatch's original story. Zep Over the years, there have been quite a handful of original image sợ Zep the containers that Killer, have gained xong rồi considerable người trên traction, internet kiểu most đi notably săn the Zep the widespread Killer. hoax involving a woman who doesn't even exist. It's safe to say that this surge has had its fair share of controversy, yet that hasn't slowed the decade-long resilience of those trying to investigate this. This is one of the longest-running internet mysteries of all time, and if I'm being honest, it may never find a resolution. Other versions of Jeff were Jesus discovered, Christ. yet they bear more edits than version 1. Rumors circulate about it being a photo in a set of 3, yet no proof has ever surfaced. And almost daily, those with too much free time are creating their own version of the original image and are touting it as the real thing. Láo rồi. Sometimes the existence of an enduring mystery Khổ ghê. brings life enduring fascination. Nó dài quá rồi, nó có quá nhiều người muốn nhận làm tác giả của nó ấy. Especially in the modern day. In a perfect world, the existence of the internet should mark the death of all things mysterious, as at a moment's notice, every action Công taking nhận. place on this earth theoretically should have some sort of readily accessible answer. Nhưng mà có những cái thì I'm glad that's not the case though, Trời. as Jeff the Killer has given the modern internet just that small hint of mystifying intrigue. And it's based around a question so simple. It's quite literally the product of someone who knows someone who knows someone who took this photo, yet they, to this day, have never come forward. Maybe it's a language barrier. Perhaps they've passed away. Maybe they live under a rock and have absolutely no idea that the simple picture they took on a random day pre-2005 is now subject to one of the largest alien hunts in recent history. cái white powder là cái đáng tin nhất rồi. Cái gốc đấy là cái gốc, nhưng mà sâu hơn được nữa thì khó lắm. Sâu hơn tầm đấy là cái tầm gọi là kỷ nguyên trống rồi. Trước 2K5 là bắt đầu tầm đấy là internet nó rất là khó để tiếp cận luôn. Always regarded an enigmatic paradox, effectively immortalized as one of the most recognizable yet completely unknown internet. Nhưng mà cách nhau tầm 6 năm nhỉ. Tưởng cái gốc là 2011 mà cách nhau tầm 6 năm, sợ thật. Ôi, tôi đang tưởng tượng kiểu đây là mới là tầm từ 2000 đến 2005 đã kinh, đã có những cái thứ không tìm được rồi. Từ internet có trước năm 2000. Cái đáng sợ là internet có trước năm 2000. Tưởng tượng cái khoảng thời gian đấy thì có những cái thứ kinh dị như thế nào bị mất. Tầm pre 2000 thì
know Microsoft, why not use your connections? À đây này, tôi vừa mới nói đến. What the fuck? Cái này trước 2000 à hay cái gì đấy? À không, cái này trong những năm 2000. This last time and we're gonna do it again here. Before we begin this next segment, I'd like to state that this next entry may be nothing at all. Màn hình hộp này, có khi nào hay? The following topic is something that's personally haunted me những for năm years, even though it's relatively simple conceptually. Trước năm 2000. With that being said, this section does involve heavily disturbing imagery. Đây là If những that type of thing bothers you, viewer discretion is strong. cái media bị thất lạc. Let us begin. Viết của Nexpo. The Internet. Yeah. Internet thì trái ơi. Cool. Nice. Epic. Yeah. Cái thời này là cái thời mà mọi thứ đều nó là một cái gì đấy kinh dị á mà. A frontier that found mainstream popularity at the turn of the millennium. A seemingly endless repository of history, culture, and conversation. Throughout the years, Thời the em chỉ có rise of the Facebook, internet has diễn given the đàn. world an outlet for expression, a vehicle for humor, and so a little-known phenomenon known as the meme was born. This is not the best way to eat a cupcake. I just found this out. Take the bottom part. What the fuck? You don't get messy. It's so much better. I'm going to dive into their cultural significance, as I'm pretty sure you're all aware of what they are. The reason I bring them up tonight, however, is because there's one out there that has stood out to me ever since I first heard about it on Reddit 2.5 years ago. Now, before we continue, I want you to know that I've gone back and forth on covering this topic for years now. I've scripted this out, then scrapped it, then threw it in an iceberg I wrote, then trashed it. I don't quite know where or how this cái vụ này là như nào mà có phải dẫn kinh ấy. Catch my drift. But it is creepy. Oh. Oh shit, let's go. Yeah. Vụ gì đây? Xem nào, như nào. October 26th of 2020. 2020 á, mới gần đây thôi á. What? I believe this popular meme is an image from a snuff film. Hopefully you guys can prove me wrong. Hello there. Please let me know if this isn't the right place to post this. I've seen this meme being posted around for quite a long time, usually with drinking related titles, as if the person lying on the grass is just blacked out drunk. Now, I'll never forget a video I saw on the deep web about 8 years ago that showed two Russian guys messing around with the body of a woman, inserting a kitchen knife on her face, and other terribly atrocious things, all while talking and laughing. Whenever I see this meme, I think of this video, and after taking a good look at the picture, I believe it can actually be a frame from it. The video takes place in a very similar setting, the concrete well and the grass surrounding it. However, it could very well be that I'm misremembering it. The questions I'm left with are, does anybody know about the origin of this photo? Is there anyone here who's familiar with the clip I've talked about? And if so, could this be from it? I definitely don't remember well enough. Không làm ơn đừng nhắc đến deep web nữa. Không. Check it out myself, but I'm committed to never searching for this kind of content again. I hope some of you guys can help with this. Deep web. Thank you. Nếu mà bất kỳ một người nào khác tôi sẽ thấy nó xàm, nó không đáng tin, nhưng mà đây là thông tin ở trên Nexpo. Không. Trên Nexpo mà nhắc đến deep web thì không vui đâu. This is the image. Oh no. Oh no. Yana. Yana.
year ago, I discussed a similar mystery in a segment about Corey Feldman, and within the very same day my video went public, you guys were able to dig up its source. Because of this, Sao nó thành meme được vậy? Người bạn này hỏi khi mà internet dùng một chữ E để làm meme. As we can see, we have what appears to be a person with white hair lying face down in a field of tall grass. They're draped in a large long-sleeve shirts, dark blue jeans, and boots. Their body lies in a fashion that appears limp, and this entire image is engulfed in VHS degradation, implying that it came from some sort of old video. To their left appears to be a concrete pad, and on top of it seems to be some sort of metallic object. Aside from this, there are no further identifying features in this photo. No age range, no location, no reference for height, not even confirmation that this person is alive. At all. Before searching this video brings up a whole lot of nothing, besides the fact that the earliest archived version of it came from a Blogspot post in 2016. Ôi không. It also seemed to be copied from another source, as compression artifacts were present, even on this image from nearly a decade ago. 2016 đã lâu thế rồi á. Eo ơi, mình vẫn nhớ những năm 2016 luôn đấy. What the fuck? 2016 là lần đầu tiên tôi đi làm. Bắt đầu những năm tháng đầu tiên tôi đi làm luôn đấy. Holy fuck. 2016 đã lâu thế rồi cả. 3, 4, 7 năm rồi, gần chục năm. What the fuck? Sao nhiều thế? Curiously, there's a myriad of images of people lying in a field, appearing limp, much like the photo we're investigating. Những người này uống Though Grimace. they're all labeled with captions that appear mostly innocent. Russian youth having fun. This guy's tired of the sun. Hero risks his life to save a dog. What have you. But where things really get funky is when we look at this one, in which we can see a body lying in a very similar manner as ours. What you mean? Ý ông là sao khi có video cơ? Ý ông là sao khi có video cơ? There's no further context to this video aside from its title, which translates to Dying Swan, and there are no other relevant videos on their channel. Now, the reason I bring this up is because, out of context, this image looks just as haunting as ours. However, it appears to be nothing more than a screen grab from an old, obscure prank. I'm not saying that this image is just as lighthearted. However, the possibility is there. So, where is this image from? And what's its context? How did this end up in a meme throughout the mid-2010s? And who created it? These are the questions that have bothered me for nearly 3 years now. Cho tôi bối cảnh làm ơn. This is where I need your help to figure this out. À, thế là Who is the woman in the field? Hết rồi. Vậy hết rồi. What? No. What you mean? What you mean? Tại sao cái đấy là cái dị hợm nhất mà lại không chữ the darkest pieces of lost media I could find. What you As we can see, there's no shortage of obscure, disturbing content like this, and I hope you all enjoyed this trip down the dark side of the internet as much as I enjoyed making it. If you have any suggestions for future entries for this series, chắc là ông ấy, cái đấy là ông ấy cũng không biết thật. Cái đấy là nó bị vào Thank you guys so much for watching. Ngõ cụt I'll thật. see you in the next one. I love you all. What the fuck man? Vậy ông dẫn mấy cái đầu được hết rồi, xong đến cái cuối ông chơi cái trò dã man thật sự hết. Cay gì? What you mean? Cái đấy hơi khó thật, cái đấy nó bị cắt ở 2016 là đã khó rồi. Xong là đấy còn có nhiều biến thể nữa, cái biến thể gốc thì chưa tìm thấy ra. Cái biến thể này biến thể cũ nhất thì là một cái kiểu
Vừa là clip của người Nga, thứ hai là chỉ có 26 view mà. Công nhận khó thật.